Công Phượng, Tiến Dũng không được gọi lên tuyển Việt Nam. Do dính chấn thương nên Nguyễn Công Phượng không được gọi lên tuyển Việt Nam chuẩn bị cho hai trận cuối bảng F vòng loại thứ hai World Cup 2026. Huấn luyện viên Kim Sang-sik xây dựng xong danh sách sơ bộ đội tuyển và gửi Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF trong ngày 25 tháng 5. VFF sẽ công bố danh sách này dưới dạng video trên các nền tảng vào ngày 27 tháng 5. Theo tìm hiểu của tri thức, News bản danh sách sơ bộ tuyển Việt Nam lần này có quân số từ 27 đến 30 cầu thủ, gồm phần lớn là gương mặt quen thuộc, từng nhiều lần được triệu tập và dự các giải lớn. Ở vị trí thủ môn, Đặng Văn Lâm trở lại sau chấn thương và sẽ cạnh tranh song phẳng với Nguyễn Philip và Nguyễn Đình Triệu. Thủ môn Bùi Tiến Dũng không được triệu tập dù đang phong độ ổn trong màu áo Hoàng Anh Gia Lai. Tính đến vòng 20, Dũng đã bắt chính 9 trận, giữ sạch lưới 3 trận và giúp đội bóng phố nuôi thoát nhóm đáy bảng. Ở hàng hậu vệ, Trần Đình Trọng không được triệu tập dù đang hồi sinh trong màu áo Bình Định và chơi ổn giúp đội đứng top 3 bảng xếp hạng V-League. Ngoài ra, Võ Minh Trọng cũng không được gọi vì đang chấn thương. Bổ khung hàng thủ vẫn sẽ có những cầu thủ chủ chốt như Bùi Hoàng Việt Anh hay Nguyễn Thanh Bình. Ở hàng tiền vệ, Tô Văn Vũ gây bất ngờ khi được huấn luyện viên Kim Sang-sik điền tên. Vũ mùa này chơi đa vị trí ở đội đầu bảng Nam Định khi vừa đá cánh, vừa có thể đá tốt ở trung tâm. Nguyễn Thái Sơn vẫn sẽ góp mặt cùng Đỗ Hùng Dũng, Nguyễn Hoàng Đức và Nguyễn Quang Hải. Hàng tiền đạo tuyển Việt Nam ngoài Nguyễn Văn Toàn, Nguyễn Tiến Linh và Phạm Tuấn Hải còn có Nguyễn Văn Tùng câu lạc bộ Hà Nội. Nguyễn Đình Bắc và Nguyễn Công Phượng chấn thương nên không được gọi. Bắc đau cổ chân, nghỉ từ đầu vòng chung kết U23 châu Á 2024 đến giờ. Còn Phượng mới bị chấn thương đùi hôm ngày 22 tháng 5 tại League Du Cup. Sau khi nhậm chức huấn luyện viên trưởng tuyển Việt Nam đầu tháng 5, huấn luyện viên Kim Sang-sik khẩn trương đi dự khán các trận ở V-League để theo dõi phong độ các cầu thủ cũ và tìm kiếm những gương mặt mới. Ông rất thích Bùi Hoàng Việt Anh và muốn phát triển cầu thủ này theo hình mẫu trung vệ dập như Kim Min-jae. Huấn luyện viên Kim cũng thích các cầu thủ đa năng như Tô Văn Vũ, Vũ Văn Thanh. Ông hơi tiếc khi chưa được xem Hồng Duy, ngôi sao Nam Định, thi đấu. Tuyển Việt Nam dự kiến tập trung từ 1/6 sau khi loạt trận vòng 22 V-League khép lại. Đội sẽ tập trung ở Hà Nội khoảng 5 ngày trước trận tiếp đón Philippines trên sân Mỹ Đình ngày 6 tháng 6. Quỹ thời gian cho huấn luyện viên Kim Sang-sik và các cộng sự là rất ít. Trước tuyển Việt Nam, nhiều đội dự vòng loại 2 World Cup 2026 đã công bố hết danh sách tập trung. Mục tiêu của tuyển Việt Nam là giành chiến thắng cả hai trận còn lại của bảng F dù gần như hết cơ hội đi tiếp.